nay mình sẽ xẻ tới đu đủ này ăn nha mọi người. Cái đu đủ này ở quê mình hay kêu là đu đủ cái, ủa lộn, đu đủ đực. Trời ơi, mũ quá. Để xa cái màu không có đỏ thôi, nó đang chán nắng nên cái màu heo không đỏ chứ ngoài nó đỏ lắm mọi người. Ăn đu đủ với mình nha. Ngày mới ngọt luôn á. Nó cũng ngọt lá lớn chứ không có ngọt đậm lắm. Mọi người miếng em nha.
khóc con la quá trời. Cái con nhìn